Capcom, nhà phát triển game với vô vàn franchise lớn nhỏ khác nhau, trải dài từ Resident Evil, Devil May Cry, Mega Man. Và khi nói về thể loại đối kháng, thì chúng ta không thể không nhắc đến series game Street Fighter lừng danh của gã khổng lồ xứ mặt trên mọc này. Thế nhưng bên cạnh những đấu sĩ đường phố vốn đã quen thuộc với rất nhiều người, thì cũng đang tồn tại song song một người anh em khác có tên Marvel vs Capcom. Nơi đây quy tụ rất nhiều những gương mặt khác nhau từ những franchise nổi tiếng của Capcom. Thêm vào đó là sự góp mặt của những nhân vật cộng cán từ nhà Marvel. Với một ý tưởng độc đáo như vậy, hẳn các fan của hai bên sẽ cảm thấy thật là thú vị khi chứng kiến các nhân vật của hai hãng chạm mặt nhau phải không nào? Vậy thì hôm nay, mời các bạn hãy cùng đêm chơi game chúng tôi tìm hiểu về cốt truyện của series game Marvel vs Capcom nhé. Xin lưu ý, vì những phần đầu của game không có một cốt truyện hoàn chỉnh nên chúng ta sẽ chuyển đến phần thứ 3. Và trong video này sẽ có spoil cốt truyện nên có thể bạn sẽ cần cân nhắc trước khi xem nếu chưa chơi game. Trước tiên, video được team xây dựng dựa theo yêu cầu từ comment của bạn Đức Khoa Nguyễn. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng với đêm chơi game. Chúc bạn một ngày tốt lành. Và đêm đã đến, hãy cùng chơi game nào. Đầu tiên, hãy đến với trái đất số 30847. Vũ trụ được cho là nơi các siêu anh hùng bên Marvel và nhân vật của Capcom thường xuyên gặp mặt nhau để phòng chống lại những thế lực tà ác. Ở phần game Marvel vs Capcom 3 Fate of Two Worlds, hay sau này được gọi là Ultimate Marvel vs Capcom 3, tuy không có chế độ Story Mode, nhưng thông qua những đoạn cinematic trailer được tung ra, kết hợp với tập truyện comic dài 10 trang được xuất bản dành riêng cho game, chúng ta phần nào có thể biết được rằng một vết nứt giữa nhiều vũ trụ được mở ra đã vô tình đem các nhân vật từ Capcom tới giao lưu với nhà Marvel. Pha crossover đầu tiên đến từ tập truyện cùng tên. Mở màn tại vũ trụ Resident Evil, khi hai thành viên cộng cán của biệt đội BSAA là Jill Valentine và Chris Redfield đang đi tham chiến tại một căn cứ khoa học bí ẩn. Nhiệm vụ của họ là truy tìm ác nhân Albert Wesker, một tên bác học điên. Khi cả hai đang bị vây quanh bởi bầy lũ zombie và đám quái vật, tên đồ tể Executioner Mazzini, một con quái vật do chính tay Wesker chế tạo, xuất hiện và dồn họ vào chân tường. Đúng vào lúc họ đang cạn kiệt đạn dược. Trong lúc nước sôi lửa bỏng, bỗng bất ngờ từ phía sau, một luồng ánh sáng lớn xuất hiện. Một cánh tay khổng lồ màu xanh lá lao tới, đánh gục sinh vật kia. Và đó chính là gã khổng lồ xanh The Hulk. Khi bộ đôi đang bối rối vì không biết đó là bạn hay thù, thì trước đó vài ngày, tại một tòa lâu đài, Wesker đang họp Zoom với những tên phản diện bên vũ trụ song song, bao gồm Magneto, Super Skrull, Taskmaster, MODOK và Doctor Doom. Chúng đang nghĩ cách để cùng nhau độc chiếm những vũ trụ của mình, và rồi thống nhất ý kiến về việc sẽ nhờ đến nguồn sức mạnh của kẻ ăn hành tinh Galactus nhằm thực hiện dã tâm của chúng. Galactus, đấy chính là cái tên toát lên sức mạnh đấy. Nhưng liệu nó có khả thi không? Wesker hỏi. Doctor Doom đáp lại một cách thẳng thắn. Không có việc gì mà Doom không thể hoàn thành cả. Quay lại chiến trường của các siêu anh hùng, giờ đây Chris Redfield và rất nhiều nhân vật khác cũng đã xuất hiện tại thành phố New York. Những cuộc đối đầu của hai bên trải đều khắp thành phố. Hulk đối đầu với Chris, Deadpool so tài cùng Dante, Iron Man giao chiến với Morrigan và Wolverine đọ sức cùng Ryu, tạo nên một cuộc chiến long trời lở đất và vô cùng hỗn loạn trong lòng thành phố New York. Trong lúc các siêu anh hùng đang chiến đấu, thì bỗng từ trên trời cao, một quả cầu lửa khổng lồ xuất hiện, đâm xuyên qua tầng khí quyển và lao xuống đất. Kẻ đó không ai khác chính là Dormammu, kẻ thù số 1 của Doctor Strange. Hắn đã đến để gieo rắc những tai ương khó lường. Các siêu anh hùng tạm thời dẹp xích mích qua một bên để ngăn chặn mối hiểm họa mà lũ ác nhân đang đem đến. Lần lượt dàn Street Fighter, X-Men và cả Spider-Man cũng tham gia cuộc chiến này. Nhưng với sức công phá khủng khiếp, kết hợp với việc kế hoạch của bé lũ ác nhân đã được chuẩn bị kỹ lưỡng, các siêu anh hùng đã dần thất thế. Ryu gục ngã, anh dần thiếp đi vào cơn mê. Khi anh mở mắt, Wolverine đang đưa tay ra kéo anh đứng dậy. Bên cạnh là vị đội trưởng Mỹ Steve Rogers đang quan sát xung quanh để xem xét tình hình. Sau đó, các anh hùng dần đứng dậy và tiếp tục chiến đấu. Xuyên suốt các sự kiện trong game, ta có thể thấy một sự hợp lực đông đủ từ các bên, đồng thời mở ra một mối quan hệ tốt giữa các nhân vật siêu anh hùng Marvel và Capcom.
nắm bắt được nhu cầu chơi game đối kháng của rất nhiều game thủ, học hỏi những thành công từ phía đối thủ Injustice, đồng thời tận dụng những thế mạnh từ dàn nhân vật đồ sộ. Cuối cùng thì tựa game gần đây nhất của Capcom, Marvel vs Capcom Infinite, cũng đã có story mode hoàn chỉnh cho riêng mình, chứ không phải một cốt truyện mơ hồ như những tựa game trước đó nữa. Mở đầu game, chúng ta sẽ được du hành trong một khoảng không bên trong vũ trụ rộng lớn. Nơi đây có hai giọng nói đang trong một cuộc hội thoại, và không ai khác, chính là hai kẻ mà chúng ta sẽ phải đối đầu trực tiếp trong tựa game này. Ultron từ vũ trụ Marvel và Sigma, nhưng không phải là Christian Bale, mà hắn đến từ vũ trụ Mega Man. Hai con robot đã thỏa thuận với nhau và hợp thành một thể thống nhất. Được biết cuộc gặp mặt của cả hai bắt nguồn từ việc trong một lần test, người mà Thanos luôn thầm thương trộm nhớ gặp Jedi Doma bên vũ trụ Darkstalker. Hai bên đã lên kế hoạch thành lập một liên minh với mục đích cân bằng giữa sự sống và cái chết trong cả hai vũ trụ của bọn chúng. Thanos và Ultron được cử đi để lấy hai viên đá Space Stone và Reality Stone. Trong lúc đang tìm kiếm viên Reality Stone tại thành phố Able, Ultron đã vô tình chạm mặt Sigma. Hai tên người máy điên rồ này đã xây dựng một đội quân của riêng mình và chống đối những kẻ còn lại. Đồng thời, chúng đã hợp thể và trở thành một Ultron Sigma với hai viên đá vô cực được gắn vào người. Để quét sạch hết sự sống trong vũ trụ, bọn chúng đã phát tán loại virus Sigma, khiến cho những kẻ bị nhiễm biến thành một dạng sinh vật bị tẩy não có tên Mechanoids và chỉ nghe theo mệnh lệnh của chủ nhân. Nhận biết được nguy hiểm đang đến gần, một liên minh anh hùng giữa hai vũ trụ Marvel và Capcom được lập ra. 88 ngày trôi qua kể từ vụ hợp nhất vũ trụ. Hiện tại, một số lượng lớn các anh hùng vẫn đang gồng mình chiến đấu bên pháo đài X-Guard trước sự xâm lăng của quân đoàn Ultron Sigma. Một nhóm nhỏ được tập hợp gồm Chris Redfield, Rocket Raccoon, Chun-Li, Doctor Strange và Strider Hyru nhằm mục đích xâm nhập vào Underground Prison để tìm kiếm tên Titan điên Thanos đang bị giam cầm. Còn những người còn lại sẽ ở bên ngoài câu kéo thời gian lâu nhất có thể. Cuối cùng, sau một hồi chật vật, họ cũng đã đưa được Thanos ra ngoài. Nhưng đúng lúc đó, Ultron Sigma đã xuất hiện. Hắn dễ dàng đánh bại các siêu anh hùng một cách nhanh chóng. Kể cả một vị thần như Thor cũng bị đả bại. Rất may là họ đã kịp trốn thoát về trụ sở Avengers tại thành phố New Metro, tạm thời tránh mặt tên ác nhân kia. Ultron Sigma hiện tại đã sở hữu 2 viên đá vô cực. Sớm muộn thì hắn cũng sẽ tiếp tục đi tìm 4 viên đá còn lại. Trong khi các anh hùng không biết những viên đá còn lại đang được cất giấu ở đâu, giờ chỉ còn một cách là hỏi trực tiếp người hiểu rõ chúng nhất, Thanos. Việc này đã khiến cho nội bộ trong đội xảy ra tranh cãi, vì ai cũng biết Thanos nguy hiểm như thế nào. Thế nên Iron Man không đồng ý với việc thả còng tay của hắn ra. Ngược lại thì Captain America lại thấy đây chính là cơ hội tốt để tìm những viên đá. Hai bên đã có một cuộc giao chiến nhỏ với nhau trước khi được Thor giảng hòa và đưa ra lựa chọn trò chuyện với Thanos. Cuối cùng, Doctor Strange niệm phép thả còng tay ra. Rất nhanh sau đó, hắn cũng đã tiết lộ về việc Thor đã bị Ultron Sigma điều khiển sau trận chiến tại X-Guard. Biết được kế hoạch của mình đã bị bại lộ, Thor hiện nguyên hình là một con rối của Sigma và quay trở về phe địch. Sau khi Thor rời đi, hai thành viên của đội Guardian là Gamora và Nova cũng vừa trở về trái đất. Chris, Captain Marvel và Rocket ra đón hai người bọn họ và nhờ Gamora thuyết phục Thanos nói ra nơi cất giấu 4 viên đá còn lại. Hai cha con trò chuyện một lúc với nhau. Sau cùng, Thanos cũng đã nói ra vị trí cất giấu những viên đá. Không chần chừ thêm, cả team được chia ra thành 5 đội khác nhau. 4 đội sẽ tìm những viên đá. Còn lại Iron Man, Dr. Light, Nathan Spencer và Hawkeye ở lại tháp Avengers để chế tạo ra thứ vũ khí đủ mạnh để có thể sử dụng được những viên đá vô cực. Bắt đầu từ Wakanda, một hợp thể giữa Wakanda và Valhalla Monster Hunter, team Captain America được giao nhiệm vụ đến đó để thương lượng với Black Panther T'Challa về viên đá Time Stone đang được cất giấu. Cùng thời điểm đó thì đôi bạn thân Hulk và Ryu cũng đang trên đường đến xứ báo đen để cảnh báo về những hiểm họa đang chuẩn bị ập đến. Sau một hồi bận rộn chiến đấu với những con quái vật, đồng thời trò chuyện với nhau về việc kiểm soát cơn giận dữ của mình trong nhiều tình huống, cuối cùng thì họ cũng đã đến được Wakanda. Ryu giả vờ bị bắt để có thể tiến vào tiếp cận T'Challa dễ dàng hơn. Trong khi đó, Hulk sẽ nấp đi để chờ thời cơ xuất hiện. Sau một hồi trò chuyện với nhau, Hulk xuất hiện và tất nhiên là lượng rage của anh đang ở mức cao. Vì vậy, đã có một cuộc chiến nhỏ xảy ra giữa Ryu và Hulk.
Sau khi bình tâm được một chút, thì lần lượt Captain America lẫn Chun-Li cũng đáp trực thăng xuống. Sau một hồi giằng co, tranh cãi về việc bảo vệ vương quốc hoặc giao nó cho Captain, sau khi chứng kiến cảnh lũ robot của Ultron Sigma bắt đầu xuất hiện tại vương quốc của mình, Black Panther cũng đã chấp nhận giao lại Time Stone cho Captain America. Chuyển qua một chiến tuyến khác, Chris Redfield cùng Spider-Man đột nhập vào trụ sở của tập đoàn Umbrella, hợp thể giữa AIM và Umbrella Corporation. Ở đó, họ tìm thấy anh nhà báo Frank West từ dòng game Dead Rising, đồng thời cùng điều tra những thông tin trong căn cứ này. Cả ba người cũng đã giải cứu thành công thị trưởng Mike Hager. MODOK đã phát hiện được sự xâm nhập của những vị khách không mời mà đến. Hắn điều động những người bị symbiote độc chiếm, đi bắt giết những kẻ đột nhập kia. Thế nhưng kế hoạch này đã tan thành mây khói, kể cả khi con quái vật đột biến Nemesis được thả ra. Khi bên địch không còn thứ gì để phòng vệ, Spider-Man đã dễ dàng lấy được Milestone. Tuy nhiên, một con symbiote khổng lồ đã trỗi dậy và bắt đầu đi tàn phá thành phố. Sinh vật này được tạo ra bởi Jedha, kẻ hiện đang nắm giữ Soul Stone. Lần lượt Ghost Rider, Morrigan, Dante, Doctor Strange và King Arthur ra sức ngăn cản hắn. Nhưng với sự can thiệp của Dormammu và Firebrand, họ đã thất bại. Trên hành tinh No Moon, hợp thể của Nowhere và Third Moon, Captain Marvel, Rocket Raccoon, Gamora, Nova, Strider và X thành công đánh bại đồng minh của Ultron Sigma, Grandmaster Mayo, và giải cứu người bạn của X là Zero khỏi sự kiểm soát của hắn. Sau khi cả đội lấy được viên Power Stone, một quả cầu năng lượng khổng lồ chuẩn bị được ném xuống thành phố New Metro nhằm phát tán con virus Sigma. Về lại trái đất thân yêu, Ultron Sigma bất ngờ tấn công tháp Avengers. Trong tình thế này, các siêu anh hùng rất khó lòng chống lại một thế lực khủng khiếp như vậy. Thanos đã được thả ra và combat trực tiếp với tên người máy đáng sợ kia. Với kinh nghiệm chiến đấu mà các Avengers cũng phải lo ngại, hắn đã thành công trong việc đánh bại Ultron Sigma, đồng thời phá vỡ luôn viên Reality Stone. Thất bại thảm hại, tên người máy kia đã phải rút về căn cứ của mình. Trong lúc đó, khi con symbiote khổng lồ tàn phá thành phố, hàng tá virus Sigma từ quả cầu kia cũng đang xâm nhập vào tầng khí quyển của trái đất. Thanos đã đề nghị một giải pháp, đó chính là sử dụng những viên đá mạnh nhất vũ trụ kia để ngăn cản đại họa đang ập đến. Cuối cùng, với sự hợp sức của tất cả mọi người, con symbiote kia đã bị tiêu diệt bởi chính lõi No Moon. Tuy nhiên thì virus Sigma vẫn lây lan nhanh chóng ra khắp thành phố. Và các siêu anh hùng cũng không phải là ngoại lệ khi lần lượt dương tính. Cả đội lập ra một kế hoạch, cử ra một nhóm quay lại Asgard trước để mở đường máu. Nhóm khác sẽ thâm nhập vào phòng thí nghiệm của Sigma tại Able City. Mục đích chính là để chế tạo ra một thứ có tên Infinity Buster, là bảo vật có đủ khả năng kết hợp những viên Infinity Stone để kết liễu Ultron Sigma. Riêng Dante tách ra chơi solo. Anh nhận một nhiệm vụ đặc biệt khác, đi lấy lại viên Soul Stone từ gã Jedha. Sau khi giành lại được viên đá thành công, Dante dường như đã dự cảm được một điều chẳng lành. Vì thế, anh đã lên một kế hoạch đặc biệt. Quay trở lại với đội siêu anh hùng tại Able City, trong khi Infinity Buster sắp được hoàn thiện, Iron Man đã tiết lộ cho Thanos anh đã được viên Time Stone thông báo về việc gã Titan đã bị lừa và trở thành một con rối không hơn không kém bởi Jedha và Death như thế nào. Thanos giận dữ khi biết được sự việc này nên đã xảy ra mâu thuẫn với các siêu anh hùng. Vậy nên trước khi rời đi, hắn đã tạo ra một chiếc găng tay cơ giới, hấp thụ Satsui no Hadu của Ryu trước khi lên đường trả thù. Sau đó tại Asgard, mọi người đã thâm nhập thành công vào pháo đài của Ultron Sigma. Tại đây, hắn đã tung ra con át chủ bài của mình, Thor. Với sự hợp lực của rất nhiều người, cuối cùng họ đã khống chế Thor thành công. Con bài chủ lực đã gục ngã, Ultron Sigma rời khỏi ngai vàng của mình và đi chiến đấu trực tiếp với phe anh hùng. Trong giây phút nước sôi lửa bỏng, bỗng Dante xuất hiện trước sự bất ngờ của cả hai phe, và cũng bất ngờ không kém khi anh đã lao tới, giao viên Soul Stone cho Ultron Sigma trước sự ngỡ ngàng của mọi người. Nhưng khoan đã nào, mọi thứ chả lẽ sẽ kết thúc như thế này sao? Không, tất cả chỉ là một màn kịch tài tình của Dante. Bởi vốn dĩ, Ultron Sigma không thể sử dụng được viên đá linh hồn, do hắn chỉ là một cỗ máy, chứ không phải một sinh vật sống có linh hồn hoàn chỉnh. Sau khi bị Soul Stone chiếm lấy cơ thể, từ Ultron Sigma,
hắn trở thành một thực thể khác có tên Ultron Omega. Đúng lúc này, vũ khí Infinity Buster đã được hoàn thiện. Nó được gắn vào người X và tiến hành tập hợp những viên đá. Sau khi tất cả mọi người góp một phần sức mạnh vào X, cậu đã kích hoạt thành công Infinity Buster và bắn một chưởng với uy lực không tưởng, tiêu diệt thành công Ultron Omega. Sau khi thành công trong việc ngăn chặn virus, mọi người đều đã trở về trạng thái âm tính. Tuy nhiên, vì viên Reality Stone đã vỡ, vũ trụ hai bên sẽ không thể phân tách ra như bình thường nữa, mà đã hợp thể thành một. Các siêu anh hùng đã thỏa thuận và đồng ý về việc sẽ cùng nhau bảo vệ thế giới mới này. Ở đoạn post-credit, chúng ta được thấy cảnh Jada nói chuyện với Death về kế hoạch của hắn. Nhưng sau đó, Thanos đã xuất hiện. Với sức mạnh mới thu thập từ Ryu, hắn đã chưởng một phát Hadouken như trời giáng vào cả hai. Và game đã kết thúc tại đây. Và đây chính là cốt truyện của vũ trụ Marvel vs Capcom. Thật là thú vị khi hai hãng đã cùng nhau xây dựng nên một series game đặc sắc phải không nào? Chúng tôi hy vọng rằng trong tương lai gần, Capcom sẽ tiếp tục thực hiện phần tiếp theo của series hấp dẫn này. Đặc biệt là trong thời điểm Street Fighter 6 đang làm mưa làm gió trên thị trường toàn thế giới. Cảm ơn bạn đã theo dõi đến kết thúc của video. Nếu bạn thích, hãy ủng hộ chúng tôi bằng một like và tiện thể bấm nút đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho chúng tôi ra thêm nhiều video hơn nữa nhé. Như thường lệ, nếu bạn cần góp ý điều gì, xin hãy comment bên dưới video hoặc gửi về địa chỉ email mà chúng tôi đã để ở phần mô tả nhé. Một lần nữa, xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Chúng tôi là Đêm Chơi Game.